Ăn đi mẹ ơi. Nó quay phim. Phim làm cái gì? Vậy mà lâu lâu có cái phim coi mẹ. Ngon không? Ngon Vinh. Hôm nay là Măng Holiday. Cả nhà ra ngoài này chơi. Nó chưa cho mình cơm á. Mới nói thôi, nên nóng quá có vậy. Nó bắn mặt chữ. Con thấy không? Thấy không mình? Mày không quay lại. Cái này á. Nó quay cực khổ ấy. Mình ăn đi. Cái này con kêu quá nha. Trời ơi quá trời nó nè. Có rồi. Gạch đó. Mấy món Nhiêu đây à? Đủ ăn thôi. Thôi nhiêu đây đủ rồi. Cái này đủ rồi phải không? Thịt nữa. Ồ dạ nhiều. Không nóng bữa thôi. Ăn này được. Vinh mày ghiền này hả? Thèm này hả? Mình đưa cho mẹ. Thôi đừng nha. Bữa về ăn thấy bà luôn, ăn mấy ngày. Này cậu nó đòi nó ăn nè. Cái gì? Anh đòi ăn hả? Vinh nó thèm nó ăn. Những gì ai nha. Đừng là tao thèm tao nói. Con Ngọc đói bụng đúng không? Chờ quá lâu á. Ông đói mua cái bột bánh. Công nhận từ ác quầy á mình đi ra đây gần ha. Anh quay nó cũng cùng vị trí của Brentford thôi. Ra đây 15 phút. Nhà của mẹ rất là tiện luôn á. Gần station đi ra đây 15 phút. Mẹ quá tiện luôn. Mẹ được. The minute his phone rings, yeah, the minute his phone rings, the jar goes to yours because it's where he goes out. Yeah. It's like you know, people's phone rings, two jars. I Mua thì thôi nha. I just do Mở nó rai ra. Sáng liền. Rồi đem lên. Go get some kilos. Lấy cái chén nó gọi không?